Chào các khán giả thân yêu của thế giới hôm nay. Nhớ tắt tận tận mọi thứ dù chỉ nhìn lướt qua, không sợ hãi trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Đó đều là những siêu năng lực mà vô số người hằng mơ ước. Chắc chắn các bạn sẽ không tin về những khả năng mà tưởng chừng chúng ta chỉ có thể nhìn thấy chúng ở những bộ phim khoa học viễn tưởng. Nhưng sự thật là nếu bạn mắc một trong 5 căn bệnh sau, chúng sẽ biến các bạn thành những siêu nhân ngoài đời thật. Vậy những căn bệnh này là gì mà ghê gớm đến thế? Đừng vội hy vọng mình cũng mắc phải những căn bệnh này, bởi với người trong cuộc thì bệnh vẫn là bệnh thôi. Và họ mong muốn được bình thường như bao người khác. Năm căn bệnh khiến bạn có siêu năng lực nhưng không ai muốn có. Hội chứng hyperhemisia. Hyperhemisia là một hội chứng về trí nhớ. Nó giúp cho bạn có thể nhớ một lượng thông tin rất lớn về tất cả những gì đã xảy ra trong cuộc đời mình. Có khoảng 60 người trên thế giới được chẩn đoán mắc hội chứng này. Theo đó, trí nhớ của một người mắc hội chứng hyperhemisia giống như một cái tủ khổng lồ có hàng trăm ngăn kéo lớn nhỏ. Mỗi ngăn kéo đó là một mảng ký ức, có thể đó là một ngày bất kỳ xảy ra từ thời thơ ấu, một đoạn văn trong cuốn sách từng đọc qua từ vài năm trước, hay một số điện thoại trong cuốn sổ danh bạ dày cộp. Điển hình của căn bệnh này là trường hợp của Rebecca Sarach, một nhà văn người Úc. Cô có thể nhớ lại là mình đã được cuốn trong một chiếc khăn màu hồng như thế nào khi chỉ mới 7 ngày tuổi. Thậm chí, cô có thể đọc một số trích đoạn trong Harry Potter, không sai từ nào, nghe có vẻ hấp dẫn khi có được năng lực này. Tuy trí nhớ siêu phàm có thể giúp bạn trong một số chuyện nhất định và khiến người khác phải ngưỡng mộ, nhưng nó lại là một gánh nặng khi ngay cả những chuyện không vui hay đau buồn bạn cũng không thể quên đi. Mặt khác, hyperthymesia cũng không giúp ích được nhiều trong việc học tập hay nghiên cứu của bạn, bởi nó chỉ ghi lại những sự kiện, thông tin xảy ra trong cuộc sống như một cuốn nhật ký. Bệnh Opaquity. Có bạn nào đã nghe nói đến căn bệnh này chưa? Opaquity là bệnh liên quan đến rối loạn gen, khiến một người hoàn toàn không có cảm giác sợ hãi. Có khoảng 400 trường hợp mắc bệnh này đã được ghi nhận, và 1/4 trong số đó là ở Nam Phi. Căn bệnh này không gây chết người, không làm giảm tuổi thọ người bệnh, nhưng sự nguy hiểm nằm ở phản ứng bên lề. Bởi sợ là một trong những bản năng tiến hóa cơ bản giúp con người tránh được nguy hiểm. Bệnh nhân nổi tiếng nhất mắc Opaquity là một người phụ nữ người Mỹ. Các nhà nghiên cứu đã thách thức sự sợ hãi của cô bằng nhiều cách: thả rắn và nhện độc, xem phim kinh dị và nhốt cô trong một ngôi nhà được cho là bị ma ám, nhưng đều thất bại. Các bạn đừng thấy thế mà hay nhé, việc mất cảm giác sợ hãi cũng cực kỳ nguy hiểm, bởi người mắc sẽ phải không thể đánh giá được các tình huống rủi ro để tránh chúng. Ngoài ra, người mắc bệnh này thường có làn da nhăn nheo, khô, dễ bị tổn thương và xuất hiện chuỗi nốt sần xung quanh mắt, thậm chí là bị xơ cứng mô não ở thùy thái dương, dẫn đến chứng động kinh và tâm thần bất thường. Bệnh thì vẫn là bệnh thôi các bạn ạ. Hội chứng Savant syndrome. Nếu mắc phải căn bệnh này, bạn sẽ trở thành nhà bác học. Chính vì vậy mà nó được gọi là hội chứng bác học. Đây cũng là hội chứng hiếm gặp trên thế giới. Những người có hội chứng này có thể rất tài năng trong lĩnh vực âm nhạc, hội họa, tính toán, viết và dựng các mô hình 3D. Nếu bạn mắc phải căn bệnh này, sẽ phát huy tối đa khả năng của mình, tỏa sáng và được coi như một thiên tài. Phải kể đến một số người tiêu biểu như cuốn từ điển sống Kim Peek, đọc và nhớ tất cả hơn 12.000 cuốn sách. Nhạc sĩ thiên tài người da đen Thomas Green Patton có thể tái tạo lại mọi bản nhạc được nghe qua khi mới 4 tuổi, hay máy ảnh sóng Stephen Wilson chỉ cần nhìn qua một cảnh cũng vẽ lại chính xác đến từng chi tiết cảnh đó. Hay trường hợp của Thomas Fuller, người Mỹ gốc Phi, ông sở hữu khả năng tính toán phi thường, mặc dù trên thực tế ông hoàn toàn không được dạy những điều này. Nếu căn bệnh này dừng lại ở việc đem đến tài năng cho người mắc phải thì ắt hẳn ai cũng mong muốn được bệnh. Tuy nhiên, nếu mắc phải căn bệnh này, bạn sẽ gặp khó khăn trong việc thích nghi với cuộc sống thực tế, bị hạn chế trong việc sử dụng ngôn ngữ và hầu hết mắc bệnh tự kỷ nặng. Bệnh rối loạn myostatin. Nếu như chất phóng xạ làm cho Bruce Banner mất kiểm soát bản thân và biến thành người khổng lồ xanh với cơ bắp cuồn cuộn mỗi khi giận dữ, thì ngoài đời thực cũng đã xuất hiện một căn bệnh có thể biến người bệnh thành một lực sĩ với cơ bắp không khác gì người khổng lồ xanh hút. Bệnh myostatin liên quan đến phi đại cơ, là bệnh làm giảm mỡ cơ thể và làm tăng kích thước cơ, xương nhanh chóng. Đây là bệnh rất hiếm gặp ở người. Trên thế giới, chỉ có vài ca được y học ghi nhận. Nếu mắc phải căn bệnh này, cơ thể người sẽ phát triển cơ bắp vượt bậc hơn cơ thể người bình thường. Cậu bé Liam Hofstra,
ở Grand Rapids, bang Michigan, Mỹ, là một trong những trường hợp điển hình của loại bệnh này. Chưa tròn 1 tuổi, Liam đã thực hiện những động tác khó, vốn chỉ dành riêng cho vận động viên thể hình, với sức mạnh phi thường, cậu được coi là Superman nhí. Ngoài việc làm cho người bệnh ăn như hàm đội, thì bệnh này không gây thêm các vấn đề y tế khác. Thần kinh, trí tuệ vẫn không bị ảnh hưởng. Đây có lẽ là căn bệnh nhiều người hằng mơ ước được mắc phải, nhất là cánh mày râu của chúng ta. Bệnh Anxiety Disorder. Trong những chứng bệnh tâm lý phổ biến thì bệnh gây ra nhiều rắc rối nhất, có thể nói là chứng rối loạn lo âu, Anxiety Disorder. Hãy thử tưởng tượng, bạn luôn cảm thấy lo sợ trước những tình huống có thể xảy ra, luôn nghĩ về những khung cảnh tiêu cực một cách vô lý, thậm chí vẫn tiếp tục lo lắng ngay cả khi tình huống đã kết thúc. Đó chính là chứng rối loạn lo âu. Chứng bệnh có thể gây ảnh hưởng lớn đến cuộc sống đời thường của bạn. Theo nghiên cứu, chứng rối loạn lo âu có thể bào mòn sức khỏe của chúng ta hơn cả bệnh tiểu đường và ung thư. Người bệnh thường ngại nói lên suy nghĩ của mình và nhìn nhận mọi việc đều rất tồi tệ. Ác hẳn, chẳng ai hy vọng mình dính phải căn bệnh này. Dù rằng đổi lại, nó sẽ giúp cho bạn có những khả năng hết sức kỳ lạ, thậm chí được ví với siêu năng lực mà người thường không hề có. Bạn sẽ cực giỏi khi xác định được ai đang nói dối, IQ cao đột biến, giác quan thứ 6 cực sắc bén và có khả năng đọc được suy nghĩ của người khác. Sức sáng tạo vô tận, tràn đầy năng lượng. Một căn bệnh thật vi diệu phải không các bạn? Có bạn nào hy vọng mình là bệnh nhân của căn bệnh này để có siêu năng lực như một siêu nhân? Cảm ơn các bạn đã xem video và mọi ý kiến đóng góp cho nội dung hôm nay. Bạn hãy để lại cho chúng tôi trong phần bình luận nhé. Nếu còn biết thêm về căn bệnh kỳ lạ nào khiến cho con người có siêu năng lực, hãy comment bên dưới để mọi người được biết. Hãy like và share video để cho mọi người cùng xem. Đặc biệt, bạn đừng quên đăng ký theo dõi kênh để là người đầu tiên được xem những video mới nhất của Thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!